chứ ông đau rồi, hôm nay chịu đau cũng không được. Hàng chi không chịu đi nặng mụn là đúng rồi, nuôi mụn gì nè. Chờ em chị ra không được nữa ta. Đấy, em mới đắp cho bé này xong rồi chị lấy hộp vô. Chị đau kém nữa trời. Người ông mong manh quá mà. Đây là nắm tay em đi giùm em. Cho nó sợ cho con. Ừ dừ nhớ hả, lấy mấy vô ai nắm tay. Ngồi mà thấy mấy đứa nhỏ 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 tội tội. Nhỏ. Chỗ như chỗ em bé. Rồi ok, chỗ này mới đau nè. Thả lỏng chị xem. Làm mình không dám nặng không luôn. Thế thì em đi nặng chỗ khác ra hỏi ra nặng em ta. Chắc rồi. Nhận ra tim đập nhanh không nhận ra mình nữa, bánh xác à. Đẹp hú hồn. Không chịu nổi rồi đó, mụn dễ ra đi mà miệng dễ khó không biết được răng luôn. Không biết nữa, giờ hỏi là ừ, có. Ừ. Bỏ qua đây nhưng mà đừng bỏ đi đâu. Bỏ đi chỗ khác mà nó hết rồi. Ráng nghe, ráng nghe, đau phải gồng thôi chứ trời ơi, gồng lên chục lên đồ đi không được.
À, bé ơi, 7 giờ là chị nghỉ rồi chị em. Lúc nào chị Hà nặng cho nó nhiều. Chị Hà thì đang công tác bên kia. Chị Hà về nữa. Ý là 7 giờ. 7 giờ là bên chị là nghỉ, chị có nhân viên. Mà chờ chị thì quá trễ rồi. Chờ chị Hà cũng về. Nào nãy em vô em nói trước để biết rồi cho về. Em luôn chạy qua mà em đi về làm trễ. Tại vì 7 giờ bên chị là chị nghỉ. Chị còn ai có nhân viên thì vô phải là. Hay là với mai qua. Lau mặt chị cũng lau, chị cũng chưa. Ý là chị Hà không được, chị Hà cũng về. Chị Hà cũng về, với lại giờ trời chị Hà đang làm, đã trễ giờ chị Hà rồi gì á. Chứ có ai nặng được cái mặt em không? Cái mặt em liều. Thì ai nặng được em, để chị coi ai nè. Thọng em về liền đúng không? Bụng em chăng. Em nặng cái phút nặng xí đi rồi có chi để chị kiểm cho nhanh được. Bé lặn lì đó. Hay là một cái lì dặn rất là biết thôi. Một lì đòn đó. Dặn lì má. Nó không chịu ra luôn. Là phải ra chứ không. Rồi. Thì tức ghê. Hai chưa? Rồi. Không chịu ra không được. Khổ. Quay thì để đó em thông điện chị, thông điện em nè. Bởi Hiền đâu mập nổi. Trời Hiền mập nổi rồi. Lấy mấy ký thôi. Em về đi, quá giờ em về đi trời thôi. Không cho. Ông chồng. Chồng trời ơi là trời ơi, muộn khắp mọi nơi.